Xin chào tất cả em nha. Hôm nay sẽ tiến hành giảng dạy cho các em ở bài 2 thực hiện pháp lực tiết thứ nhất nằm trong phần công dân với pháp lực của chương trình du công dân lớp 12. Thì bài 2 này nó có những nội dung cơ bản sau đây. Thì nó chỉ có 2 nội dung thôi. Một đó là khái niệm và các hình thức thực hiện pháp lực. Hai đó là vi phạm pháp lực và trách nhiệm pháp lý. Thì các em tìm hiểu ở tiết đầu tiên mình chỉ tìm hiểu là khái niệm và các hình thức thực hiện pháp lực. Rồi nội dung thứ hai là mình tìm hiểu cái tiếp sau. Rồi thứ nhất về khái niệm và các hình thức thực hiện pháp lực. Đầu tiên mình phải tìm hiểu là khái niệm về thực hiện pháp lực. Thực hiện pháp lực là gì? Để biết được thực hiện pháp lực là gì thì sẽ lấy một cái tình huống nha. Rồi tình huống trên đường đi học về, đến ngã tư đèn đỏ, anh Tý và anh Ta đã dừng lại rồi và vô tình thấy một cô gái rất là xinh đẹp ở bên kia lại đường. Và cả hai người đã ngắm nhìn cô gái này rất là say đắm, và cho đến khi đèn xanh thì cả hai anh mới chịu rời đi trong nối tiếc. Vậy các em thấy nè, hành vi của anh Tý và anh Ta này dừng đèn đỏ, được chưa? Và khi đèn xanh thì anh mới chịu đi. Vậy các em thấy hành vi này được gọi là thực hiện pháp lực. Bởi vì sao? Hành vi dừng đèn đỏ và đèn xanh là hai anh chạy đi. Vậy hành vi này là hành vi có mục đích không? Có mục đích. Bởi vì sao? Cái hành vi này là hoạt động có mục đích trong cuộc sống, bởi vì tránh được cái tình trạng là gây ùn tắc giao thông, gây tai nạn giao thông. Do đó là hoạt động có mục đích. Cho nên thực hiện pháp lực, người ta nói là gì? Thực hiện pháp lực là hoạt động có mục đích. Được chưa? Dừng đèn đỏ và đèn xanh mình phải chạy đi để tránh việc là ùn tắc giao thông, gây tai nạn giao thông. Do đó là hoạt động có mục đích. Và các em thấy luật giao thông đường bộ quy định gặp đèn đỏ là phải dừng lại, đèn xanh thì được phép đi, đèn vàng là dành cho người đi bộ. Và các em thấy đó là chỉ mới là quy định ở trong mặt giấy tờ, ở trong mặt văn bản pháp lực, chứ nó chưa áp dụng vào thực tế cuộc sống. Và khi anh Tý và anh Ta nè dừng đèn đỏ nè và đèn xanh anh ta mới chạy đi nè, thì đây mới được gọi là thực hiện pháp lực và làm cho cái quy định pháp lực đi vào cuộc sống, được chưa? Cho nên là ý thứ hai mình phải ghi nhận là gì? Thực hiện pháp lực là hoạt động có mục đích, làm cho quy định pháp lực đi vào cuộc sống, được chưa? Và các em thấy hành vi của anh Tý và anh Ta có hợp pháp không? Hợp pháp. Pháp luật quy định anh ta làm cái là đúng, anh ta tuân thủ là tốt pháp luật, anh ta đâu làm sai đâu. Cho nên là hành vi hợp pháp, được chưa? Vậy tóm lại là gì? Thực hiện pháp luật là hoạt động có mục đích, làm cho những quy định của pháp luật đi vào cuộc sống và nó trở thành hành vi hợp pháp. Bây giờ đây những cái từ quan trọng, những cái từ trọng tâm này đã liệt kê và gạch chân nè, các em chú ý ha. Thực hiện pháp luật là hoạt động có mục đích, làm cho quy định pháp luật đi vào cuộc sống và nó trở thành hành vi hợp pháp. Được chưa? Đó là thực hiện pháp luật. Để ví dụ đây, ví dụ là pháp luật quy định cho phép là gì? Mọi công dân đều có quyền tự do kinh doanh, thì công dân được quyền kinh doanh. Đó là thực hiện pháp luật, đây là hoạt động có mục đích nè. Ví dụ là kinh doanh để kiếm thêm thu nhập nuôi sống gia đình, đây là hoạt động có mục đích. Và khi kinh doanh thì làm cho quy định của pháp luật đi vào cuộc sống, luật kinh doanh đi vào cuộc sống, và hành vi này là hành vi hợp pháp, buôn bán hợp pháp. Được chưa? Đó là thực hiện pháp luật, là hoạt động có mục đích đi vào cuộc sống và trở thành hành vi hợp pháp. Gọi là ví dụ hai là gì? Nghĩa vụ quân sự. Được chưa? Pháp luật là gì? Quy định công dân nam từ đủ 18 tuổi trở lên có đủ điều kiện về sức khỏe thì phải tham gia nghĩa vụ quân sự để bảo vệ tổ quốc. Đó là pháp luật quy định, và đó là nghĩa vụ thì mình phải thực hiện. Và khi mình thực hiện thì mình làm cho cái quy định pháp luật đi vào cuộc sống, và mục đích của hoạt động này đó là bảo vệ tổ quốc và trở thành hành vi đó là hợp pháp, tham gia nghĩa vụ quân sự. Được chưa? Đó là hành vi là cảnh sát giao thông xử phạt người tham gia giao thông bị lỗi nè. Bây giờ cảnh sát giao thông xử phạt người tham gia giao thông mắc lỗi. Rồi bây giờ hành vi này cũng là hoạt động có mục đích để răn đe những hành vi tham gia giao thông gây ra những lỗi gây tai nạn giao thông. Và từ đó làm cho những cái điều luật, những cái quy định của pháp luật đi vào cuộc sống nè và trở thành hành vi hợp pháp. Giờ đó là hành vi của người cảnh sát giao thông xử phạt người tham gia giao thông. Và các em thấy nhìn vô ba cái ví dụ này, các em có thể thấy thực hiện pháp luật nó có thể chia ra nhiều hình thức thực hiện khác nhau. Để biết được có bao nhiêu hình thức thực hiện pháp luật, chúng ta cùng tìm hiểu sang phần B nhỏ các hình thức thực hiện pháp luật. Thì các em nhớ đây là gì? Mình có bốn hình thức thực hiện pháp luật. Mình có 4 hình thức thực hiện pháp luật. Hình thức thực hiện pháp luật đầu tiên là gì thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ở một tình huống sau đây.
Rồi tình huống trên đường đi học về, chị Mén đã thấy một đôi nam nữ đang đập đá, đôi nam nữ đang đập đá và có cái hành vi là ngáo đá gây nguy hiểm cho mọi người xung quanh, cho nên chị Mén đã nhanh chóng chạy đến cơ quan chức năng để trình báo. Và các em nhìn thấy cái tình huống này, nhìn thấy hành vi hành động của chị Mén nè, chạy đến cơ quan chức năng để trình báo. Vậy là pháp luật cho phép không? Cho phép. Báo cho cơ quan chức năng để biết được những thông tin hay là pháp luật cho phép, chứ pháp luật đâu cấm. Giờ mà pháp luật cho phép và chị Mén làm, và ở đây là quyền của chị Mén, đó là quyền tố cáo của công dân. Giờ mà công dân làm những gì mà pháp luật cho phép, và đó là quyền của công dân, người ta gọi đó là sử dụng pháp luật. Cho nên sử dụng pháp luật mình chỉ cần hiểu đó là gì, công dân làm những gì mà pháp luật cho phép, và đó là chính là quyền của công dân. Được chưa? Làm những gì pháp luật cho phép, và đó là quyền của mình, đó là sử dụng pháp luật. Được chưa? Như trong tình huống này, chị Mén nè đang làm những điều mà pháp luật cho phép, bởi vì nó sao pháp luật cho phép mình đến cơ quan chức năng để trình báo, và đây là quyền của mình, đó là quyền tố cáo. Giờ cho nên là đó là sử dụng pháp luật, làm những gì pháp luật cho phép, đó là quyền. Lại ví dụ như là quyền tự do kinh doanh lúc nãy mình lấy ví dụ này. Rồi giờ thì pháp luật cho phép mình làm, và đó chính là quyền của mình, thì mình sử dụng pháp luật. Rồi giờ hay là nhớ cách đơn giản, người ta cho phép thì mình cứ việc sử dụng, bởi vì đó là quyền của mình. Nhớ vậy cho đơn giản nha. Hoặc là quyền gì, quyền học tập, pháp luật cho phép chúng ta, quy định chúng ta có quyền học tập, thì pháp luật cho phép thì mình cứ việc sử dụng. Được chưa? Pháp luật quy định là mình có quyền học tập, thì người ta cho phép thì mình cứ việc sử dụng, mình làm cái gì pháp luật cho phép nè, đó là quyền của mình. Quyền kinh doanh là quyền học tập, quyền đăng ký kết hôn vân vân, thì đó là mình sử dụng pháp luật. Rồi cách hình thức thực hiện thứ hai là gì? Hãy một tình huống nha. Sau khi học xong lớp 12, Tý đã chủ động đăng ký tham gia nghĩa vụ quân sự để phục vụ tổ quốc. Đồng thời anh Tý đã gửi người yêu là chị Mén cho anh bạn thân của mình chăm sóc hộ. Lúc tiễn anh đi, Mén đã khóc rất nhiều. Cái này hơi dại dột, gửi cho bạn thân là tiêu rồi. Cho nên đây là gì? Trong tình huống các em thấy, sau khi học xong lớp 12 nghĩa là đủ 18 tuổi. Bây giờ mà đủ 18 tuổi thì có được đi đăng ký nghĩa vụ quân sự để bảo vệ tổ quốc. Giờ các em thấy là nghĩa vụ quân sự là quyền hay nghĩa vụ? Chắc chắn đây là nghĩa vụ, và điều này là pháp luật quy định. Được chưa? Pháp luật về nghĩa vụ quân sự quy định công dân nam từ đủ 18 tuổi trở lên, đủ điều kiện về sức khỏe thì phải tham gia nghĩa vụ quân sự. Đó là điều pháp luật quy định, và đó là nghĩa vụ bắt buộc mình phải làm. Được chưa? Cho nên ta gọi đó là hành vi của anh Tý, nên ta gọi là thi hành pháp luật. Thi hành pháp luật nghĩa là gì? Là làm những gì mà pháp luật quy định. Bởi vì pháp luật quy định công dân từ đủ 18 tuổi trở lên thì đăng ký nghĩa vụ quân sự, tham gia nghĩa vụ quân sự. Được chưa? Thi hành pháp luật là làm những gì pháp luật quy định, bởi vì đó là nghĩa vụ mình phải chủ động thực hiện. Được chưa? Nếu như mình không thực hiện mình sai pháp luật, mình làm sai. Được chưa? Cho nên đó là thi hành. Nhớ là thi hành là làm những gì mà pháp luật quy định, và đó là nghĩa vụ mình phải chủ động thực hiện. Ví dụ là kinh doanh thì mình phải có nghĩa vụ là nộp thuế. Được chưa? Và đó là nghĩa vụ mình phải chủ động nộp. Được chưa? Đó là quy định mà, đó là thi hành. Được chưa? Lấy ví dụ là khi mình tham gia giao thông mình phải đội mũ bảo hiểm. Bởi vì sao? Pháp luật quy định tham gia giao thông phải đội mũ bảo hiểm, thì pháp luật quy định thì mình phải thi hành. Được chưa? Chỉ cần nhớ là gì, mình dễ lẫn lộn với sử dụng pháp luật và thi hành pháp luật nè. Nhớ sử dụng pháp luật đó là quyền của mình, pháp luật cho phép mình có cái quyền thì mình cứ việc làm, đó là sử dụng pháp luật. Còn thi hành pháp luật thì đó chính là nghĩa vụ, và pháp luật quy định là mình phải làm. Được chưa? Đó là nghĩa vụ mình phải chủ động thực hiện, bởi vì đó là quy định thì mình phải bắt buộc mình phải làm. Được chưa? Còn sử dụng pháp luật đó là quyền của mình muốn làm hay là không thì đó là quyền của mình. Ví dụ người ta cho mình quyền kinh doanh, mình muốn kinh doanh hay là không thì tùy mình. Được chưa? Còn thi hành pháp luật là phải bắt buộc. Giờ sử dụng là mình có thể làm không làm, nhưng mà thi hành là bắt buộc mình phải làm. Cho nên ở đây hãy mới để chữ là gì? Chủ động thực hiện, tức là mình bắt buộc mình phải làm. Rồi đó là hình thức thứ hai, đó là thi hành pháp luật. Sang hình thức thứ ba, đấy ví dụ cái tình huống nha. Rồi anh Sủ năm nay 8 tuổi, đem lòng yêu chị Dần 6 tuổi, là hoa khôi của trường tiểu học. Quá trời là 8 tuổi biết yêu rồi. Rồi ở đây là anh Sủ nha, hay bị sai nha.
anh Sửu mới quyết định là gì, phải lấy được chị Dần làm vợ, nếu không cuộc sống của Sửu không còn ý nghĩa nữa. Ghê không? Mới 8 tuổi nói chuyện ghê không? Dù khát vọng là thế, nhưng Sửu vẫn cố gắng chịu đựng và không kết hôn, vì hai người là anh em họ. Ghê chưa? Mới 8 tuổi thôi biết nhận thức rồi về tình yêu rồi ha. Cho nên các em thấy là gì, bây giờ anh Sửu nè có kết hôn chưa? Chưa. Bởi vì anh Sửu mới nhận thức được là gì, hai người là anh em họ. Mà luật hôn nhân gia đình năm 2014 quy định cấm kết hôn trong phạm vi 3 đời. Đó là những điều cấm về kết hôn, không được kết hôn trong phạm vi 3 đời. Mà ở đây hai người là anh em họ thì nằm trong phạm vi 3 đời là không thể kết hôn. Mà pháp luật đó là điều cấm của pháp luật, mà anh Sửu có làm không? Anh Sửu đâu có làm. Mà anh Sửu không làm điều cấm có nghĩa là anh Sửu đang tuân thủ pháp luật. Vậy tuân thủ pháp luật là làm hay là không làm? Nhớ tuân thủ pháp luật là không làm. Mà không làm cái gì? Không làm điều cấm. Nhớ như đó là được. Nhớ nè, các em nhìn vô ba hình thức nè: sử dụng, thi hành, tuân thủ. Sử dụng và thi hành đều là làm hết, nhưng mà tuân thủ là không làm. Chỉ có một mình tuân thủ là nó không làm thôi. Mà nó không làm gì? Nó không làm điều cấm. Đó là tuân thủ pháp luật. Ví dụ như anh Tý nè, không kết hôn với chị Mén, bởi vì sao? Chưa đủ tuổi là cái nhất. Cái hai là còn nằm trong phạm vi 3 đời. Đó là điều cấm của pháp luật, cho nên là không thể nào làm. Mà không làm điều cấm ta gọi là tuân thủ. Còn làm những gì mà pháp luật quy định, đó là nghĩa vụ, đó là thi hành. Mà còn làm những gì mà pháp luật cho phép, đó là quyền, thì đó là sử dụng. Được chưa? Sử dụng có thể làm hoặc không, thi hành bắt buộc phải làm, tuân thủ là không được làm, không làm điều cấm. Cái này quen quen không? Giống như pháp luật quy định bao bì nó gì được làm, phải làm và không được làm ở nội dung của bài 1 như trong khái niệm pháp luật. Được chưa? Rồi, hình thức thực hiện thứ ba là gì? Hãy ví dụ về một tình huống nha. Rồi, anh ta đã có vợ nhưng vẫn có quan hệ bất chính với chị A. Kết quả là mang thai với anh ta. Rồi, phát hiện sự việc trên, vợ của anh ta đã tố cáo cho cơ quan chức năng và căn cứ theo pháp luật xử lý anh ta 3 năm tù vì tội ngoại tình. Em biết bây giờ tội ngoại tình bây giờ đã có bị xử phạt về phạt tù nha, và hình sự nha. Chú ý, nếu như mức gây nguy hiểm nghiêm trọng thì sẽ bị phạt tù. Và ở đây thấy là anh ta đã kết hôn rồi, đã có gia đình rồi, nhưng mà lại có quan hệ bất chính với, cho nên đây là hành vi vi phạm pháp luật. Không là anh ta làm điều cấm nè, như là anh ta không tuân thủ pháp luật nè. Nhưng ở đây các em chú ý, cơ quan chức năng như nào căn cứ vào luật để xử lý anh ta 3 năm tù. Vậy cơ quan chức năng có nghĩa là cái người có thẩm quyền, cơ quan chức năng người có thẩm quyền căn cứ vào pháp luật để xử lý, ra quyết định hoặc là phát sinh chấm dứt một cái quyền hay là nghĩa vụ nào đó của một công dân, thì ta gọi đó chính là áp dụng pháp luật. Bởi vì sao? Căn cứ vào pháp luật này, áp dụng pháp luật để xử lý xử phạt, thì ta gọi đó là áp dụng pháp luật. Được chưa? Dạ các em nhớ, áp dụng pháp luật là chỉ có người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng. Được chưa? Chứ công dân bình thường không thể nào mà áp dụng pháp luật được. Được chưa? Này các em chú ý nè, công dân bình thường đâu thể nào áp dụng pháp luật được. Như vì vợ anh ta là công dân bình thường nè, nếu như mà chị ta áp dụng pháp luật được thì chị ta đâu cần đến cơ quan chức năng để trình báo. Được chưa? Nhớ, áp dụng pháp luật là chỉ có cơ quan nhà nước, người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng. Và biểu hiện là gì? Ra quyết định, giải quyết, xử lý. Được chưa? Người có thẩm quyền ra quyết định, giải quyết, xử lý, căn cứ vào pháp luật để ra quyết định, giải quyết, xử lý, thì ta gọi đó là áp dụng pháp luật. Chú ý vào đó. Vậy mình chỉ cần nhớ đơn giản là gì? Áp dụng pháp luật là chỉ có người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng để ra quyết định, xử lý. Được chưa? Lấy ví dụ như là hình ảnh là cảnh sát giao thông xử phạt người tham gia giao thông bị vi phạm lỗi, thì đây là cơ quan người có thẩm quyền, cảnh sát giao thông là người có thẩm quyền căn cứ vào pháp luật để ra quyết định, xử lý hình phạt đối với người tham gia giao thông bị vi phạm pháp luật. Được chưa? Thì đó chính là nội dung của 4 hình thức thực hiện pháp luật. Hoặc là gì? Công an bắt tội phạm thì công an đây là người có thẩm quyền căn cứ vào pháp luật để ra quyết định hoặc là giải quyết và xử lý một hành vi nào đó, thì đó chính là áp dụng pháp luật. Vậy các em chỉ cần nhớ là gì? Áp dụng pháp luật là người có thẩm quyền ra quyết định, giải quyết, xử lý. Bây giờ rồi tóm lại 4 cái hình thức thực hiện pháp luật này, mình chỉ cần nhớ áp dụng pháp luật chỉ có người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng, còn tuân thủ pháp luật là không làm. Được chưa? Chỉ có một mình anh tuân thủ pháp luật là không làm thôi, còn lại là làm hết nè. Tuân thủ pháp luật là không làm, nhưng mà không làm gì? Không làm điều cấm. Còn thi hành và sử dụng
đều là làm hết, nhưng mà thi hành là làm những gì mà pháp luật quy định. Chỗ này là dễ sai nhất nè. Thi hành là làm những gì mà pháp luật quy định, đó là nghĩa vụ mình phải chủ động thực hiện, đó là thi hành, được chưa? Còn sử dụng mình cũng là làm, nhưng mà làm những gì pháp luật cho phép, được chưa? Thi hành là quy định, còn sử dụng là cho phép, được chưa? Thi hành là nghĩa vụ, còn sử dụng là quyền. Chú ý để phân biệt ha. Rồi tiếp theo thì thầy sẽ củng cố lại cái nội dung của tiết học này là 4 hình thức thực hiện pháp luật. Nhất là sử dụng pháp luật nè. Sử dụng pháp luật em nhớ là gì? Là làm những gì pháp luật cho phép, và đó chính là quyền nghĩa vụ, đó là quyền của mình, chưa? Sử dụng pháp luật là làm những gì pháp luật cho phép, đó là quyền của mình. Thi hành pháp luật cũng là làm, nhưng mà làm những gì pháp luật quy định, được chưa? Hãy phân biệt nè, cái cho phép, cái quy định nè, cái quyền, cái nghĩa vụ nè, được chưa? Thi hành là làm những gì pháp luật quy định, đó là nghĩa vụ mình phải chủ động thực hiện, nhớ chỗ đó ha. Rồi còn tuân thủ pháp luật là làm hay là không làm? Nhớ tuân thủ pháp luật là không làm, mà không làm cái gì? Không làm điều cấm. Nhớ vậy nên nhớ được bài ha. Tuân thủ pháp luật là không làm, mà không làm cái gì? Không làm điều cấm. Còn áp dụng pháp luật chỉ có ai mới được quyền áp dụng? Chỉ có cơ quan người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng. Để làm gì? Để ra quyết định, giải quyết, xử lý hành vi nào đó nha. Vậy thầy chỉ các em để mà khi mà làm trắc nghiệm và tình huống nên nhận biết nè. Mình đọc cái đề mà người ta hỏi là hình thức thực hiện pháp luật, vậy mình chỉ cần xác định đó là quyền, nghĩa vụ hay là điều cấm thôi. Nếu như mình xác định đó là quyền thì mình chọn là sử dụng, mình xác định đó là nghĩa vụ mình chọn là thi hành, mình xác định là điều cấm thì mình chọn là tuân thủ, được chưa? Còn nếu như mà cẩn thận hơn nữa, mình xác định luôn là gì? Quyền là cho phép, nghĩa vụ là quy định, điều cấm là không được làm, được chưa? Còn áp dụng là rất là đơn giản, áp dụng chỉ cần nhớ là cơ quan người có thẩm quyền mới được quyền áp dụng, được chưa? Để ra quyết định, xử lý, giải quyết. Rồi thì thầy có một cái tình huống để các em áp dụng những cái kiến thức ở bên đây, ở bên trái, để áp dụng để giải quyết tình huống này cho thầy, và chỉ ra những cái hình thức thực hiện pháp luật trong tình huống. Thì các em biết là học đối với pháp luật thì những cái tình huống mà cô động cứng nhắc thì nó sẽ nhàm chán, như các em dễ buồn ngủ, cho nên là thầy dựa vào những cái mẫu chuyện bên môn ngữ văn để ra những cái tình huống gây yếu tố là cho các em dễ hình dung, và thứ hai nữa là tránh trường hợp không buồn ngủ khi đọc tình huống quá dài, được chưa? Và các em biết là câu chuyện là vợ nhặt của Kim Lân, chuyện ngắn vợ nhặt Kim Lân rất là nổi tiếng mà mình học ở hình như cũng dẫn lớp 12. Thì ở đây thầy dựa vào cái câu chuyện đó, mẫu chuyện đó để ra cái ví dụ ha. Ở đây là ví dụ thầy cho ra chứ không phải là có thật, cho nên là mình phải hình dung được. Rồi ở đây tình huống là gì? Chàng và Hỷ đến ủy ban nhân xã Vũ Đại để đăng ký kết hôn, và được cán bộ xã là bà Cụ Tứ làm thủ tục đăng ký. Khi ra về, vô tình hai người gặp anh Tý là người yêu cũ của Hỷ đến để nộp thuế kinh doanh. Tý liền chúc mừng hạnh phúc, thì anh chàng này mới nghi ngờ là Hỷ còn lưu luyến tình cảm với Tý, cho nên là anh chàng đã lấy khúc gỗ ở gần đó và từ từ đập chết Hỷ tại ủy ban nhân xã. Ghê không? Và không lâu sau đó anh chàng đã bị cảnh sát bắt vì tội là giết người. Rồi hay chỉ ra những hình thức thực hiện pháp luật. Các em chú ý nè, sử dụng, thi hành, tuân thủ, mình chỉ có 4 cái thôi. Rồi những cái từ khóa bên đây thầy đã nhấn mạnh rồi, mình chỉ cần áp dụng vô, mình đọc tình huống, mình xử lý, mình làm thôi. Rồi đọc, các em nhớ khi mà làm tình huống các em phải đọc tới một câu nào đó các em dừng lại để suy nghĩ, chứ không được đọc tràn lan. Đọc tràn lan là sẽ không thể nào nhớ hết. Đây là đọc tới dấu chấm hoặc dấu phẩy, dừng lại suy nghĩ rồi làm ha. Chàng và Hỷ đến ủy ban nhân xã Vũ Đại để đăng ký kết hôn, và được cán bộ xã là bà Cụ Tứ làm thủ tục đăng ký, chấm. Rồi dừng lại suy nghĩ rồi. Rồi bây giờ các em thấy là gì? Đăng ký kết hôn, được chưa? Mà đăng ký kết hôn là quyền hơn nghĩa vụ. Đăng ký kết hôn chắc chắn ở đây là quyền, công dân có quyền đăng ký kết hôn rồi. Mà quyền là sử dụng hay là thi hành hay là tuân thủ? Quyền là sử dụng, được chưa? Cho nên ở đây sử dụng mình chọn là đăng ký kết hôn, đó là quyền của mình được quyền sử dụng, được chưa? Tương đương với màu xanh nha. Để màu xanh này đăng ký kết hôn là sử dụng pháp luật nào. Rồi đọc tiếp, và được cán bộ xã là bà Cụ Tứ làm thủ tục đăng ký. Vậy bà Cụ Tứ là cán bộ xã, nghĩa là bà Cụ Tứ là người như thế nào? Người có thẩm quyền.
Mà trong 4 hình thức thực hiện pháp luật chỉ có hình thức nào là người có thẩm quyền mới được quyền làm thôi, đó là áp dụng pháp luật, được chưa? Vậy ở đây bà cụ tứ làm thủ tục đăng ký, vậy là bà cụ tứ đang áp dụng pháp luật, cho nên ở đây nó là màu tím, chú ý nha, nó tương đương với màu áp dụng màu tím nè. Bà cụ tứ áp dụng pháp luật, bởi vì bà cụ tứ là người có thẩm quyền ra quyết định giải quyết xử lý nè, được chưa? Câu thứ hai, khi ra về vô tình hai người gặp anh Tý là người yêu cũ của Thị đến để nộp thuế kinh doanh, phải rồi đâu tới đây suy nghĩ rồi. Bây giờ anh Tý này đến nộp thuế kinh doanh, vậy nộp thuế ở đây là nghĩa vụ hay là quyền hay là điều cấm? Pháp luật quy định đây là nghĩa vụ, quyền hay là điều cấm? Nộp thuế chắc chắn là nghĩa vụ, mà nghĩa vụ các em coi trong 4 hình thức này cái nào là nghĩa vụ? Đây, thi hành, nghĩa vụ là pháp luật quy định nè, thì bắt buộc là mình phải thi hành, được chưa? Cho nên nộp thuế chỗ này mình chọn là thi hành pháp luật, màu nâu, được chưa? Nộp thuế kinh doanh là thi hành pháp luật, bởi vì đó là nghĩa vụ, mình phải chủ động thực hiện. Rồi tiếp theo, Tý liền chúc mừng hạnh phúc thì anh chàng này mới nghi ngờ Thị còn lưu luyến tình cảm với Tý, nên chàng đã lấy khúc gỗ gần đó từ từ đập chết Thị tại ủy ban nhân xã. Ghê không? Mới vô đăng ký kết hôn ra giết luôn, quá nguy hiểm. Rồi em thấy hành vi giết người là pháp luật quy định cho phép hay là điều cấm? Đó là quyền, nghĩa vụ hay là điều cấm? Giết người, chắc chắn giết người là điều cấm, mà ở đây anh Tý làm nữa, anh Tý làm điều cấm và anh Tý tuân thủ là không tuân thủ, không tuân thủ, cho nên ngay chỗ là giết người nè, từ từ đập chết Thị nè, đây là điều cấm mà anh Tý làm, có nghĩa là anh Tý không tuân thủ nha, cho nên ở đây mình chọn là không tuân thủ, như vậy là tuân thủ, chú ý vào đó, phủ định nha. Rồi câu tiếp theo, không lâu sau đó anh chàng đã bị cảnh sát bắt vì tội giết người. Rồi bây giờ cảnh sát bắt anh chàng vì tội giết người, vậy cảnh sát ở đây là người như thế nào? Là người có thẩm quyền, mà người có thẩm quyền là chỉ áp dụng pháp luật thôi, đó là hết áp dụng, cho nên mình chọn đó là gì? Cảnh sát bắt anh chàng vì tội giết người, đó là áp dụng pháp luật. Thì đó là cái tình huống để chúng ta củng cố lại nội dung của bài về 4 hình thức thực hiện pháp luật và khái niệm thực hiện pháp luật, thì các em phải nhớ. Thì nội dung bài chúng ta chỉ có bấy nhiêu đó thôi, rồi ngắn, và mình dễ lẫn lộn giữa thi hành và áp dụng, được chưa? Thi hành và áp dụng mình dễ lẫn lộn, và những cái từ quan trọng này đã nhấn mạnh trong bài rồi, các em chú ý để thực hiện cho nó tốt, và nhớ bài cho nó vững. Và khi thi hoặc là khi làm trắc nghiệm, các em chỉ cần nhớ mấy từ khóa này thôi là mình làm được. Và cái mẹo để làm ngay chỗ này là gì? Khi đọc đề các em cần phải xác định đó là quyền hay là nghĩa vụ hay là điều cấm. Nếu như quyền mình chọn sử dụng, nếu như nghĩa vụ mình chọn thi hành, nếu như điều cấm mình chọn tuân thủ. Còn nếu như đó là người có thẩm quyền, ví dụ là công an nè, cảnh sát nè, hoặc là tòa án nè, hoặc là cơ quan có thẩm quyền, thì mình chọn là áp dụng, được chưa? Đó là cái cách để mà mình làm, để mình củng cố lại nội dung kiến thức. Rồi sang cái phần bài tập thì thầy sẽ có một tiết riêng để làm bài tập củng cố cho toàn bài 2 luôn, thì sẽ có một video khác để làm, để hướng dẫn các em làm bài tập cụ thể. Nội dung bài học của thầy nên là hết. Thì cảm ơn các em đã lắng nghe và xem video. Nếu như mà thấy video bài giảng hay và ý nghĩa thì các em hãy để lại một like, comment, cũng như là bấm đăng ký kênh để ủng hộ thầy ha, cũng như là để theo dõi và nhận được những cái video mới tiếp theo của thầy, những bài học tiếp theo của thầy. Rồi, xin cảm ơn em và hẹn gặp lại các em ở bài học tiếp theo. Chào các em.